Các bạn đang nghe bài pháp hay tại kênh Giác Ngộ Cuộc Sống. Trong cuộc đời, ai cũng có 24 giờ mỗi ngày. Người giàu có, người thành công hay người nghèo khổ, thời gian không thiên vị ai cả. Khác nhau ở chỗ, có người dùng thời gian để giải trí, có người dùng thời gian để xây dựng tương lai. Bạn đang ở đâu trong hai kiểu người ấy? Nếu hôm nay bạn còn thấy mình nghèo, thấy đời mình bấp bênh, hãy tự hỏi, mình đang hành động mỗi ngày hay chỉ đang chơi ít cho đỡ chán? Chơi ít thôi, hành động đi, vì tương lai không chờ ai cả. Đừng để sự lười biếng đánh cắp ước mơ. Bạn từng mơ điều gì? Một công việc ổn định, thu nhập tốt, một mái nhà ấm áp, không nợ nần, không tranh cãi, một cuộc sống bình yên, có thời gian cho bản thân, cho gia đình, cho những chuyến đi chữa lành. Bạn đã từng mơ và bạn tin là mình xứng đáng. Nhưng bạn biết không, cuộc sống không trả lương cho những kẻ chỉ biết mơ mộng. Không ai có thể chạm tới điều lớn lao nếu mỗi sáng mở mắt ra là lướt điện thoại 1 tiếng, rồi than không đủ thời gian. Không ai thay đổi được vận mệnh nếu mỗi tối lại xem vài clip tào lao, rồi ngủ quên trong tiếc nuối. Sự lười biếng không đến ồn ào. Nó giống như một kẻ trộm kiên nhẫn, lặng lẽ, âm thầm, từng chút một. Nó không lấy gì ngay lập tức, nhưng từng ngày trôi qua, bạn sẽ thấy mình mất dần niềm tin, mất động lực, mất kỷ luật, mất luôn cả ước mơ. Bạn vẫn tưởng bạn đang nghỉ ngơi, nhưng thật ra bạn đang để những ngày tháng quý giá nhất của tuổi trẻ tan biến trong sự trì hoãn ngọt ngào. Bạn nghĩ mình còn nhiều thời gian, nhưng đời người không có nhiều lát nữa như bạn vẫn tưởng. Một ngày bạn lười là một ngày ước mơ lùi lại. Một tuần bạn trì hoãn là một tuần cuộc đời bạn giẫm chân tại chỗ, trong khi người khác đã đi được một đoạn rất xa. Đừng để sự lười biếng đánh cắp tương lai bạn từng mơ ước. Đừng để 1 phút dễ dãi hôm nay phải trả giá bằng 10 năm hối tiếc ngày mai. Hãy đứng dậy, không cần làm điều gì vĩ đại, chỉ cần bắt đầu từ việc nhỏ. Đọc một trang sách, tập vài phút thể dục, học một kỹ năng mới, viết lại kế hoạch cho tương lai. Giấc mơ không tự tìm đến ai, nó chỉ đến với những người dám thức dậy sớm hơn một chút, kiên trì hơn một chút và không thỏa hiệp với sự lười biếng của chính mình. Mỗi lần bạn hành động, bạn đang gửi một tín hiệu ra vũ trụ rằng tôi nghiêm túc với giấc mơ này, và vũ trụ sẽ lắng nghe. Bắt đầu đi. Không cần đợi động lực, không cần đợi hoàn hảo. Chỉ cần bạn không tiếp tục để sự lười biếng âm thầm mất cơ hội sống cuộc đời bạn xứng đáng. Vì nếu bạn không thay đổi hôm nay thì ngày mai vẫn chỉ là bản sao buồn bã của ngày hôm qua mà thôi. Bạn có muốn sống như vậy suốt cả đời không? Tuổi trẻ có thể nghèo, nhưng đừng dại. Tuổi trẻ là lúc được phép nghèo. Không ai bắt bạn phải giàu có khi mới đôi mươi. Bạn có thể ở trong căn phòng trọ chật hẹp, sống bằng mì gói và những giấc mơ chưa thành hình. Bạn có thể sai, có thể vấp, có thể thất bại nhiều lần, nhưng đừng dại. Đừng dại sống theo đám đông chỉ vì sợ bị bỏ lại. Đừng chạy theo những thú vui chóng tàn để rồi mất cả phương hướng đời mình. Bạn thấy họ đang đi du lịch, họ check in ở quán cà phê sang trọng, họ cười rạng rỡ trên từng story, từng bức ảnh chỉnh màu lung linh. Nhưng bạn có biết đằng sau những tấm hình đó có thể là một người cũng đang mượn niềm vui để khỏa lấp nỗi bất an, cũng đang lạc lối, cũng đang loay hoay tìm cách chứng minh giá trị của mình bằng lượt like và comment. Mạng xã hội có thể khiến bạn nghĩ rằng ai cũng thành công sớm, ai cũng sống sung túc, ai cũng tận hưởng tuổi trẻ, chỉ có bạn là tụt lại. Nhưng sự thật là ánh sáng của người khác không có nghĩa là bóng tối cho bạn. Chỉ khi bạn tắt tiếng ồn ngoài kia, bạn mới nghe được tiếng nói thật từ bên trong mình. Đừng để tuổi trẻ trôi qua chỉ để sống trong mắt nhìn của người khác. Thay vì đua xem ai đi nhanh hơn, hãy hỏi mình có đang đi đúng hướng không? Người thành công không phải là người biết nhiều hơn bạn, mà là người kiên trì hơn bạn mỗi ngày một chút. Họ không giỏi hơn, họ chỉ biết im lặng làm việc khi người khác còn đang cười nói, biết học hỏi khi người khác chọn phán xét, biết rèn luyện
khi người khác đang cuốn theo vòng xoáy giải trí vô tận. Tuổi trẻ không dài. Mỗi lựa chọn hôm nay sẽ thành kết quả ngày mai. Bạn chọn lướt TikTok thêm 1 giờ, bạn vừa bán rẻ 1 giờ tương lai. Bạn chọn ngủ nướng mỗi sáng, bạn đang trì hoãn cả một cuộc đời đáng lẽ có thể bừng sáng sớm hơn. Cơ hội không đến từ may mắn, mà từ chuẩn bị âm thầm. Thành công không dành cho người thông minh nhất, mà cho người hành động nhiều nhất. Đừng chờ đến khi nghèo cả thời gian, nghèo cả sức lực, nghèo cả ước mơ mới bắt đầu tiếc rằng tuổi trẻ mình đã sống quá già. Hãy tỉnh táo, hãy chọn khác biệt, hãy đầu tư vào tri thức, vào kỷ luật, vào những thứ không ai có thể lấy đi khỏi bạn. Chơi ít thôi, hành động đi. Bạn có thể nghèo tiền, nghèo kinh nghiệm, nhưng đừng nghèo tư duy. Vì tư duy mới là thứ định đoạt bạn sẽ trở thành ai trong cuộc đời này. Trong một thế giới mà ai cũng muốn nổi bật, người thật sự khác biệt là người dám đi ngược, dám lặng lẽ gieo hạt, dám chờ ngày nở hoa. Đừng sợ chậm, chỉ cần đừng dừng. Đừng sợ nghèo, chỉ cần đừng ngu dại. Và đừng sợ hành động, vì đó là cách duy nhất để tuổi trẻ không trôi qua một cách vô nghĩa. Bạn có đang sống như bạn muốn, hay đang sống như người ta muốn bạn sống? Không có ai thành công mà không từng cô đơn. Thành công là hành trình dài nhất mà bạn sẽ phải đi một mình. Không ai nhắn tin động viên bạn mỗi ngày, không ai vỗ vai khen bạn khi bạn chọn học thay vì tụ tập, không ai vẽ sẵn bản đồ, cũng chẳng có tiếng vỗ tay trong những bước đầu tiên. Sẽ có ngày bạn cảm thấy mình như một kẻ lạc loài khi cả đám bạn rộn ràng đi chơi, còn bạn vùi đầu vào sách. Khi ai cũng cười nói thảnh thơi, còn bạn lại thao thức nghĩ về tương lai. Sẽ có lúc bạn tự hỏi, mình có đang sống sai không? Tại sao chỉ mình nghiêm túc? Tại sao chỉ mình cố gắng? Nhưng bạn biết không, chính cảm giác ấy, chính sự lẻ loi ấy là dấu hiệu của người đang bước ra khỏi vùng an toàn. Và không ai thoát khỏi cái vùng cũ kỹ ấy mà không một lần cô đơn. Bởi vì bạn không giống số đông. Vì bạn có mục tiêu lớn hơn một cuộc vui chóng tàn. Vì bạn hiểu, tự do không phải là được chơi bao nhiêu tùy thích, mà là có quyền lựa chọn một cuộc đời không bị gánh nặng đè ép lên vai. Cô đơn là cái giá bạn trả cho tự do sau này. Cái giá bạn trả để không phải làm công việc mình ghét đến suốt đời. Cái giá để có thể chăm sóc ba mẹ khi về già, thay vì bất lực đứng nhìn. Người ta không thấy những giọt mồ hôi bạn đổ. Người ta không nghe những lần bạn nghiến răng chịu đựng, gục đầu trước bàn học và khóc trong im lặng. Nhưng một ngày nào đó, họ sẽ thấy bạn xuất hiện bản lĩnh, kiên cường và đầy tự tin. Họ sẽ tưởng bạn may mắn, nhưng đâu ai biết bạn từng từ chối bao nhiêu cuộc vui, bỏ qua bao nhiêu giấc ngủ, hy sinh bao nhiêu điều để được như hôm nay. Hành động trong im lặng để thành công lên tiếng thay bạn. Đừng cần nói quá nhiều, đừng cần giải thích, chỉ cần đi tiếp. Mỗi phút bạn kiên trì là một bước gần hơn đến tự do, đến bình yên thật sự. Không ai thành công mà chưa từng cô đơn. Bởi người vĩ đại không được sinh ra trong đám đông, mà được tôi luyện trong lặng lẽ. Lặng lẽ học, lặng lẽ rèn, lặng lẽ xây dựng. Và rồi một ngày không xa, thế giới sẽ lắng nghe bạn bằng tất cả những điều bạn từng lặng lẽ theo đuổi. Hãy tiếp tục đi, dù cô đơn. Vì cô đơn là dấu hiệu bạn đang lớn. Vì cô đơn là hành trang của người có ước mơ thật sự. Và vì cô đơn là ngọn lửa âm ỉ, để mai này bạn sẽ bừng sáng rực rỡ trong chính cuộc đời mà bạn đã chọn. Bạn có đang đi một mình, đừng buồn vì bạn đang đi đúng đường. Đừng mơ hão vì thành quả chỉ đến với người dấn thân. Bạn muốn thành công nhưng không muốn cực khổ. Muốn có tiền nhưng lại không muốn làm. Muốn được công nhận nhưng chẳng dám bắt đầu từ vị trí thấp nhất. Xin lỗi, đời không vận hành như thế. Cuộc sống không trả công cho những giấc mơ mơ hồ, không trả lương cho những lời than vãn hay những bản kế hoạch vẽ trên giấy mãi chẳng chịu thực hiện. Bạn muốn vị trí mà người khác phải mất năm mới đạt được. Vậy hãy sẵn sàng làm việc gấp đôi, thậm chí gấp 3 lần họ. Muốn có ngôi nhà mơ ước, hãy bắt đầu từ việc tiết kiệm từng đồng, học cách đầu tư, làm chủ thu nhập của mình. Muốn được người đời tôn trọng,
Hãy sống tử tế, làm việc tử tế, học tử tế và đừng bỏ cuộc nửa chừng. Thành quả chưa bao giờ là trò xổ số. Nó là kết tinh của những ngày đi sớm về khuya, của những đêm không ngủ, của những lần dám thử, dám sai, rồi lại đứng dậy làm lại từ đầu. Bạn có thể chậm, bạn có thể vấp ngã, nhưng nếu bạn dấn thân thật sự, bạn đã hơn 90% những người chỉ ngồi đó mơ mộng. Người ta nói gặp thời thì phát, nhưng thời đến, bạn không có gì trong tay thì cũng chẳng giữ nổi nó. Đó là lý do người thật sự may mắn luôn là người đã chuẩn bị từ rất lâu rồi. Họ học khi người khác ngủ, họ rèn kỹ năng khi người khác tiệc tùng, họ làm việc trong im lặng để khi cơ hội đến họ không cần tranh giành mà chỉ việc bước lên. Đừng mơ hão, hãy hành động. Một ngày trôi qua không làm gì nghĩa là bạn vừa đánh mất 24 tiếng tiệm cận thành công. Bạn có thể làm ít nhưng phải làm đều. Một bước nhỏ mỗi ngày, qua thời gian sẽ thành đoạn đường dài. Không ai leo lên đỉnh núi trong một đêm, nhưng ai cũng có thể leo nếu mỗi ngày chịu nhấc chân. Và nếu hôm nay bạn đang thấy mình mỏi mệt, đang bước chậm hơn mọi người, đang cảm thấy hoài nghi về con đường mình đi, thì xin hãy nhớ, chính những lúc mồ hôi rơi nhiều nhất là lúc hạt giống đang âm thầm nảy mầm. Thành quả không đến với người mơ mộng, mà đến với người hành động, với người lấm lem nhưng không bỏ cuộc, với người chọn dấn thân chứ không chọn thoái lui. Hãy thôi so sánh, thôi than thở, thôi chờ may mắn gõ cửa. Mỗi ngày hãy làm một việc cụ thể, viết thêm một trang kế hoạch, học thêm một kỹ năng, tập thể dục, rèn sức khỏe, gửi một email ứng tuyển, mở một quyển sách, chơi ít thôi. Hành động đi. Bạn không thể gặt nếu không gieo, không thể hái quả nếu chưa từng đổ mồ hôi vun trồng. Thành công không đến từ mơ mộng mà đến từ mồ hôi. Và người dấn thân hôm nay chính là người sẽ hái trái ngọt ngày mai. Tự do là phần thưởng cho những ai sống có kỷ luật. Tự do là hai từ mà ai cũng thèm khát. Tự do tài chính, tự do thời gian, tự do lựa chọn cuộc sống mà mình mong muốn. Nhưng bạn biết không, không ai sinh ra đã có tự do. Không có ai đi ngủ dậy là đã có xe sang, nhà đẹp, tài khoản đủ đầy. Và không ai ban cho bạn tự do nếu bạn không có kỷ luật tự thân. Kỷ luật nghe thì cứng nhắc, gò bó, nhưng nghịch lý là chính kỷ luật mới dẫn đến tự do. Bạn không thể sống tùy hứng rồi mong ngày mai mọi thứ sẽ tốt lên. Bạn không thể vừa tiêu tiền như nước, vừa mong sau này mình giàu có. Bạn không thể cứ trì hoãn việc cần làm rồi tự dỗ mình rằng mai sẽ khác. Sự thật là ngày mai chỉ khác nếu hôm nay bạn sống khác. Hôm nay bạn kỷ luật với thời gian, ngày mai bạn không phải cắm mặt làm việc 12 tiếng chỉ để đủ sống. Hôm nay bạn chọn đọc sách thay vì lướt điện thoại vài tháng sau. Bạn có góc nhìn mà người khác không có. Hôm nay bạn tập thể dục thay vì ngủ nướng vài năm sau. Bạn có sức khỏe để theo đuổi mọi thứ bạn yêu. Tự do không phải kết quả của ngẫu nhiên. Nó là hệ quả của những ngày tháng bạn cưỡng lại cám dỗ, lựa chọn điều đúng đắn và làm việc ngay cả khi không có ai thúc ép. Hãy nhìn vào những người thành công bạn ngưỡng mộ. Họ không hơn bạn ở xuất phát điểm, họ hơn bạn ở sự đều đặn. Họ học mỗi ngày, họ ngủ đúng giờ, họ không để cảm xúc dẫn dắt cuộc đời mình. Còn bạn thì sao? Bao nhiêu lần bạn lên kế hoạch rồi lại bỏ dở giữa chừng? Bao nhiêu lần bạn định tập thể dục rồi lại viện lý do nay mệt? Bao nhiêu lần bạn nói để mai tính rồi mai không bao giờ đến? Không sao cả, ai cũng từng như vậy. Nhưng chỉ người có kỷ luật mới thoát ra được cái vòng lặp ấy. Kỷ luật không phải là ép mình phải hoàn hảo, mà là biết rõ điều gì là quan trọng rồi hành động dù tâm trạng ra sao. Bạn không cần phải làm mọi thứ một cách cứng nhắc, chỉ cần mỗi ngày làm một việc nhỏ tốt cho tương lai mình. Viết thêm một trang kế hoạch, ngồi thiền 10 phút, đọc 5 trang sách, tập 20 phút thể dục, ăn uống điều độ, ngủ sớm dậy sớm. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng chính những việc nhỏ ấy nếu lặp đi lặp lại mỗi ngày sẽ tạo ra kết quả mà bạn không ngờ tới. Bạn sẽ ít bị sao nhãng hơn. Bạn kiểm soát được thói quen,
bạn tỉnh táo hơn trước các quyết định, và từ đó bạn làm chủ được đời mình. Người không có kỷ luật thì sống theo cảm xúc, người có kỷ luật thì sống theo mục tiêu. Và bạn biết không, chính người có kỷ luật mới được tự do sống theo cách mình chọn. Tự do không phải là làm bất cứ gì mình thích, mà là được chọn điều gì đáng làm và có khả năng làm điều đó một cách chủ động. Bạn muốn đi du lịch bất cứ lúc nào, bạn muốn nghỉ việc mà không sợ áp lực tài chính, bạn muốn dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, cho bản thân. Tất cả những điều đó đều cần sự chuẩn bị trước, và chuẩn bị nghĩa là kỷ luật hôm nay. Có người dành cả đời để chạy theo tiền, chạy theo người khác. Còn có người chỉ mất vài năm sống kỷ luật rồi cả đời được tự do. Bạn muốn là ai trong hai người đó? Hãy dừng lại một chút, nhìn vào lịch trình sống của bạn. Một ngày của bạn trôi qua như thế nào? Có bao nhiêu thời gian bị trôi đi vô nghĩa? Có bao nhiêu cơ hội đã vụt qua chỉ vì bạn lười? Đừng trách đời, đừng trách may rủi. Hãy trách bản thân chưa đủ nghiêm khắc với chính mình. Và cũng chính bạn là người duy nhất có thể thay đổi điều đó từ hôm nay. Không ai giàu vì than vãn, không ai tự do vì chờ đợi. Chỉ có những người đi qua kỷ luật mới bước đến tự do. Vậy nên, dù hôm nay có mệt, có lười, có chán, hãy chọn đứng lên. Làm một việc nhỏ thôi cũng được, chỉ cần đừng đứng yên. Vì mỗi ngày bạn sống có kỷ luật là mỗi ngày bạn tiến gần hơn đến một cuộc đời đủ đầy, nhưng nhẹ nhàng, không phải bon chen, không phải nịnh nọt, không phải phụ thuộc ai. Đó mới là tự do thật sự. Cuộc sống không khó nếu bạn sống tỉnh táo. Và tỉnh táo không gì khác hơn chính là kỷ luật với thời gian, với thói quen và với chính mình. Bạn muốn tự do chứ? Vậy thì bắt đầu từ hôm nay, hãy sống như người tự do, ngay cả khi bạn chưa có gì. Vì chính cách bạn sống hôm nay sẽ tạo nên con người bạn ngày mai. Tự do không phải là món quà, mà là thành quả. Đừng sợ hành động, đừng sợ bắt đầu lại từ con số 0. Ai cũng từng bắt đầu từ tay trắng. Ai cũng từng mù mờ, hoang mang, không biết mình đang đi đâu. Bạn không cần phải có tất cả câu trả lời. Bạn chỉ cần có một lý do đủ mạnh để bắt đầu. Có thể bạn đã lãng phí nhiều thời gian, có thể bạn đã trì hoãn, đã mệt mỏi, đã thất bại, nhưng bạn vẫn còn hôm nay, vẫn còn quyền lựa chọn một con đường khác. Chơi ít thôi, hành động đi. Vì nếu bạn không bắt đầu hôm nay, thì 1 năm sau, 3 năm sau, bạn sẽ nhìn lại và ước gì mình bắt đầu từ hôm nay. Bạn sẽ nhìn người khác thành công, rồi lại thở dài, giá như mình làm sớm hơn. Đừng để 2 chữ giá như ám ảnh bạn suốt cả đời. Bạn có thể chậm, bạn có thể chưa giỏi, nhưng chỉ cần bạn không đứng yên, thì mỗi ngày trôi qua, bạn vẫn đang tiến lên. Hãy nhớ, không có thời điểm nào là hoàn hảo để bắt đầu. Sẽ luôn có việc làm bạn bận, sẽ luôn có lý do để trì hoãn. Nhưng ai biết tranh thủ từng chút thời gian, người đó sẽ có cả cuộc đời rộng mở. Tương lai nằm trong tay bạn, không phải ai khác, không phải cha mẹ, không phải bạn bè, không phải xã hội. Chỉ có bạn là người duy nhất quyết định mình sẽ trở thành ai. Mỗi ngày, bạn có 2 lựa chọn. Một là tiếp tục than phiền, tiếp tục trì hoãn, tiếp tục sống cuộc đời cũ. 2 là đứng lên, hành động, chấp nhận thử thách và sống cuộc đời bạn mơ ước. Dù con đường có chông gai, dù sẽ có lúc bạn mệt, bạn nản, bạn muốn bỏ cuộc, hãy nhớ rằng không gì đau đớn bằng việc sống một cuộc đời không đúng với tiềm năng của mình. Bạn hoàn toàn có thể làm được. Không cần phải có tài năng thiên bẩm, chỉ cần có ý chí, sự kiên định và tinh thần không bỏ cuộc. Và nếu hôm nay bạn nghe được những lời này, đó không phải ngẫu nhiên. Có thể cuộc đời đang nhắc bạn đã đến lúc hành động rồi đấy. Vậy nên đừng chần chừ nữa, ngừng chơi, bắt đầu đi. Từng bước nhỏ, từng lựa chọn đúng, từng thói quen mới sẽ đưa bạn đến nơi bạn từng mơ. Tương lai của bạn không nằm trong lời cầu nguyện, mà nằm trong chính đôi tay, đôi chân và hành động ngay lúc này. Chơi ít thôi, hành động đi, vì một tương lai đáng sống và vì bạn xứng đáng có được điều đó.
Có những ngày ta thấy mình như biến mất giữa cuộc đời. Không ai cần ta, không ai hiểu ta, và dường như cũng chẳng ai chờ đợi ta ở phía trước. Tay không còn nắm được điều gì, tâm trống rỗng như một mái nhà hoang sau cơn giông. Tương lai mờ mịt, những giấc mơ năm nào giờ chỉ là tiếng vọng yếu ớt trong lòng ngực. Bạn đã từng như thế chưa? Từng thức dậy giữa đêm, không vì ác mộng mà vì chính hiện thực đời mình quá lạnh lẽo. Từng lặng lẽ lau nước mắt trong bóng tối, vì không muốn ai thấy sự yếu đuối ấy. Từng tự hỏi, mình đã sai ở đâu? Cuộc đời này còn lại gì cho mình nữa? Nhưng bạn biết không, người ta không chết vì thất bại, người ta chết vì từ bỏ chính mình. Mỗi lần bạn gục xuống là một bài học, mỗi lần bạn mất trắng là một cơ hội để học lại từ đầu. Và bạn ơi, đừng sợ bắt đầu lại, vì biết đâu chính cái lần đứng dậy sau cùng ấy lại là lúc bạn sống thật nhất, vững vàng nhất và phi thường nhất. Người từng chạm đáy mới biết trân trọng mặt đất, người từng lạc trong bóng tối mới quý được ánh sáng bình minh. Cuộc sống không bắt ta phải hoàn hảo, nó chỉ mong ta đủ can đảm để bước tiếp, dù có ngã, dù có trầy xước, dù đôi khi chẳng còn ai đi cạnh bên. Bắt đầu lại không phải là yếu đuối, mà là một dạng mạnh mẽ rất yên lặng. Không cần ồn ào, không cần tuyên bố, chỉ cần một trái tim không chịu bỏ cuộc, một tâm hồn dám đứng lên, một bước chân dẫu run rẩy nhưng vẫn bước về phía trước. Và nếu bạn đang ở thời điểm tối tăm nhất của cuộc đời, xin hãy nhớ, bình minh luôn bắt đầu bằng màn đêm. Cuộc sống chẳng bao giờ đi đúng quỹ đạo ta vạch sẵn. Có những ngày bạn nghĩ mọi thứ đang ổn, nhưng chỉ một tin nhắn, một quyết định, một biến cố, tất cả có thể rơi vỡ ngay trong khoảnh khắc. Giấc mơ bạn từng ôm ấp 10 năm có thể bỗng dưng vụt tắt như ngọn nến trước gió. Tình yêu từng nghĩ là mãi mãi bỗng trở thành kỷ niệm bỏ quên trong hộp ký ức không ai dám mở lại. Sự nghiệp từng rực rỡ, từng khiến bạn kiêu hãnh, có thể đổ sập trong một đêm, để lại bạn trơ trọi giữa thành phố không còn ánh sáng. Nhưng rồi, chính trong những đêm đêm nhất đó, khi không còn gì để bám víu, bạn mới nhận ra thứ gì thực sự quan trọng. Bạn nhận ra tiền không thể mua lại những người từng yêu thương thật lòng. Bạn nhận ra danh tiếng chẳng thể xoa dịu được một tâm hồn đang chênh vênh. Bạn nhận ra mọi hào nhoáng bên ngoài đều có thể mất, nhưng thứ bạn không được phép đánh mất là chính mình. Sự sụp đổ đôi khi không phải dấu chấm hết, mà là một lời mời gọi bắt đầu lại. Một lần mất hết không phải bi kịch, mà là cơ hội để được bắt đầu lại với một tâm thế mạnh mẽ hơn, hiểu mình hơn, tỉnh thức hơn. Người ta ngã không phải để nằm mãi dưới đất, mà để học cách đứng lên, không cần ai đỡ. Người ta mất mát không phải để đau mãi, mà để học cách trân trọng những gì còn lại trong tay. Và đôi khi, chính sự khốn cùng ấy lại mở ra cho bạn một lối đi mới, nơi không còn ai điều khiển, nơi bạn tự lái đời mình bằng trái tim đã từng bị vỡ, nhưng vẫn đập vững vàng. Đức Phật từng dạy, vô thường là bản chất của cuộc đời này. Mọi thứ sinh ra đều sẽ đổi thay, tan biến. Điều quý giá nhất không phải là giữ mọi thứ mãi mãi, mà là giữ được tâm bình an trong những biến đổi không thể tránh. Ngã không đáng sợ, mất không đáng sợ. Chỉ có một điều thật sự khiến đời người rơi vào bóng tối, đó là không còn niềm tin để bắt đầu lại. Nên nếu bạn đang ở trong thời khắc tối tăm nhất, hãy nhớ, bóng đêm chỉ là khoảng lặng trước bình minh. Bạn có thể không làm lại được quá khứ, nhưng bạn luôn có thể làm lại chính mình. Và đôi khi, lần bắt đầu lại ấy sẽ là lần bạn sống thật nhất, đẹp nhất và đáng tự hào nhất trong đời. Bạn nghĩ rằng người thành công là người may mắn, là người có được sự thuận lợi ngay từ đầu, là người sinh ra trong đủ đầy nên chẳng bao giờ biết thế nào là ngã quỵ. Nhưng sự thật thì ngược lại. Phía sau một người thành công là những đêm dài mất ngủ, là những ngày lòng quặn thắt vì thất vọng, là những lần gục xuống đất lạnh nhưng vẫn âm thầm đứng dậy bước tiếp. Họ không hơn bạn ở may mắn, họ hơn bạn ở chỗ không chịu để nỗi đau kéo dài thêm một ngày nào nữa. Họ không ngồi đó đợi phép màu đến, không đổ lỗi cho số phận, không mong ai đó đến nâng họ dậy. Họ chọn gạt nước mắt, lặng lẽ gom lại từng mảnh vỡ để dựng lại đời mình từ đầu. Họ chọn dọn sạch những vết thương cũ, không để quá khứ trở thành xiềng xích trói buộc hiện tại. Họ chọn gieo lại từng hạt giống tử tế,
Dù biết rằng có thể rất lâu nữa mới thấy mầm cây nảy nở, nhưng họ vẫn tin và vẫn gieo. Họ chọn bước đi dù bàn chân còn run rẩy, dù chẳng ai bên cạnh cổ vũ, dù phía trước vẫn mịt mù như sương. Vì họ hiểu một điều đơn giản nhưng vô cùng sâu sắc, rằng không ai có thể cứu mình ngoài chính mình. Không ai có thể trao cơ hội nếu mình không tự đứng lên và cho phép mình được làm lại. Họ không tự hào vì chưa từng ngã. Họ chỉ lặng lẽ sống với lòng biết ơn vì đã đủ can đảm để ngã rồi đứng dậy, gục rồi bước tiếp. Bắt đầu lại không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là minh chứng cho một nội tâm kiên cường, một trái tim dũng cảm biết vượt lên số phận. Bắt đầu lại không dễ, bởi bạn phải đối diện với nỗi sợ, với cái tôi tổn thương, với ánh mắt nghi ngờ của người đời. Nhưng nếu bạn vượt qua được tất cả những điều ấy, bạn sẽ mạnh hơn cả những gì mình từng nghĩ. Cuộc sống này không thiếu người thông minh, không thiếu người tài giỏi, nhưng lại rất hiếm người có đủ can đảm để bắt đầu lại từ con số không, sau khi đã mất tất cả. Chỉ những người thật sự mạnh mẽ mới dám quay về con đường cũ, nơi từng khiến mình gục ngã, để bước tiếp với một tâm thế mới. Không còn hận thù, không còn than trách, chỉ còn lòng quyết tâm và tình yêu thương dành cho chính mình. Và bạn biết không, thế giới luôn ngã mũ trước những người biết đứng dậy sau thất bại, vì họ đã chạm đến bản lĩnh cao nhất của con người. Đó là sự vĩ đại trong âm thầm. Không cần phô trương, không cần nói nhiều, chỉ cần một hành động dứt khoát, một bước chân tiến về phía trước. Bạn đã hơn hàng triệu người vẫn còn đang chôn mình trong tiếc nuối. Cuộc sống sẽ không dễ dàng hơn, nhưng bạn sẽ trở nên vững chãi hơn. Nỗi đau sẽ không biến mất ngay, nhưng bạn sẽ học được cách ôm lấy nó mà không oán trách nữa. Và rồi, một ngày nào đó, bạn sẽ nhìn lại đoạn đường mình đi qua và mỉm cười đầy biết ơn, vì đã từng đủ can đảm để bắt đầu lại khi mọi thứ tưởng như đã kết thúc. Bắt đầu lại không phải là lựa chọn của người yếu đuối, mà là quyết định của người dũng cảm và trưởng thành. Đó không chỉ là một sự khởi đầu mới, mà là minh chứng hùng hồn rằng bạn đã vượt qua bóng tối của chính mình để bước vào ánh sáng. Có một nỗi sợ âm thầm theo bạn suốt cả cuộc đời. Nó không gào thét, không dữ dội, nhưng lại ngấm vào từng suy nghĩ, từng quyết định bạn đưa ra mỗi ngày. Đó không phải là nỗi sợ thất bại, mà là nỗi sợ sống thật với chính mình. Bạn không dám nói điều mình nghĩ vì sợ bị chê cười. Bạn không dám làm điều mình muốn vì sợ người khác không đồng tình. Bạn không dám bước đi trên con đường riêng vì sợ bị bỏ lại. Rồi ngày qua ngày, bạn sống một cuộc đời mà người khác kỳ vọng, nhưng trái tim bạn thì dần héo úa. Bạn mặc một chiếc mặt nạ tử tế để vừa lòng tất cả, nhưng lại quên hỏi chính mình rằng có thật là mình đang hạnh phúc không? Bạn ép mình mạnh mẽ nhưng lại gục ngã trong đêm. Bạn cười trước mặt người khác nhưng lại khóc trong lòng. Và tồi tệ hơn cả, bạn bắt đầu tin rằng sống thật là một điều nguy hiểm, rằng sống đúng với lòng mình là ích kỷ, là ngu ngốc. Bạn nhốt bản thân trong một cái lồng đẹp đã gọi là an toàn, mà không biết rằng tự do lớn nhất không nằm ở tiền bạc hay địa vị, mà nằm ở chỗ bạn có dám sống thật hay không. Sự giả tạo có thể giúp bạn tồn tại, nhưng chỉ sự chân thành mới giúp bạn sống đúng nghĩa. Bạn biết không, nỗi sợ không bao giờ biến mất, nhưng bạn có quyền chọn cách đối mặt. Hãy nhìn thẳng vào nó và bạn sẽ thấy đằng sau nó không có gì ngoài những ký ức cũ, những vết thương chưa lành, những lời phán xét không thuộc về bạn, những giọng nói cũ vang vọng trong đầu bạn như lời nguyền: đừng làm nữa, mày sẽ lại thất bại, bắt đầu lại à, mày không đủ giỏi đâu, người như mày không xứng đáng có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng đó không phải là giọng nói của lương tri. Đó là tiếng vọng của những lần bạn bị tổn thương mà chưa kịp chữa lành, là tiếng của người khác từng làm bạn đau, và bạn vô tình mang họ vào bên trong mình. Đã đến lúc phải trả lời những giọng nói ấy, không bằng lời nói mà bằng hành động, bằng cách đứng lên, làm lại và sống một cuộc đời mà bạn thật sự xứng đáng. Một cuộc đời không cần phải xin phép ai, không cần phải làm hài lòng cả thế giới, không cần phải giả vờ ổn chỉ để được yêu thương. Bạn không cần trở nên hoàn hảo, bạn chỉ cần trở nên thật. Không ai có thể sống hộ cuộc đời của bạn, không ai có thể chịu giùm bạn nỗi buồn khi đêm về, không ai có thể hiểu hết nỗi cô đơn
đang nằm sâu bên trong lòng bạn. Chỉ có bạn là người duy nhất biết mình thật sự cần gì, và cũng chỉ có bạn là người đủ quyền để thay đổi. Khi bạn dám sống thật, bạn sẽ ngạc nhiên nhận ra những gì mình từng sợ hóa ra không đáng sợ đến thế. Bạn sẽ bắt đầu thu hút những con người thật sự, những mối quan hệ tử tế, những điều giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Bạn sẽ thấy bình yên không nằm ở những điều lớn lao, mà ở cảm giác mỗi ngày được sống đúng với lòng mình. Sống thật không phải để chứng tỏ, mà để được nhẹ nhàng. Sống thật không phải để được tung hô, mà để không phải gồng mình thêm một giây phút nào nữa. Và nếu bạn đang chênh vênh, đang hoang mang, đang lạc lõng giữa một thế giới đầy rối ren, hãy nhớ, không có gì quý giá hơn một đời sống mà bạn là chính bạn, từng giây, từng phút. Đó là hành trình không dễ, nhưng là hành trình đáng đi nhất. Vì ở cuối con đường ấy, bạn sẽ tìm thấy thứ quý giá nhất, tự do trong tâm hồn và sự bình an không ai lấy đi được. Mỗi ngày mới là một món quà mà cuộc đời gửi đến bạn, không cần biết hôm qua bạn là ai. Hôm nay, bạn vẫn có quyền bắt đầu lại. Trang giấy hôm qua có thể đầy lỗi sai, những vết mực nhỏ, những câu chữ dang dở, nhưng hôm nay là một trang giấy trắng, và bạn là người cầm bút. Bạn có quyền viết lại chính mình. Bạn có quyền đặt dấu chấm hết cho một chương cũ và bắt đầu một chương mới. Không ai ngăn được bạn, ngoại trừ chính bạn. Có thể hôm qua bạn là kẻ gục ngã, hôm qua bạn từng bị lừa dối, từng mất tất cả, từng đau đến tưởng chừng không thể đứng lên. Nhưng hôm nay, nếu bạn dám tin, bạn có thể trở thành người gieo mầm hy vọng, không chỉ cho mình mà còn cho cả người khác. Bạn có biết không, Jack Ma từng bị từ chối 30 công việc, thậm chí cả KFC cũng không nhận ông. Nhưng ông không chọn đầu hàng, mà chọn khởi đầu lại với một ý tưởng nhỏ bé và lòng tin lớn. Và hôm nay, ông là người sáng lập một trong những tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất thế giới. Walt Disney từng bị một tờ báo đuổi việc vì thiếu sáng tạo. Họ nói ông không có trí tưởng tượng, nhưng ông không để lời từ chối đó định nghĩa mình. Ông bắt đầu lại với một con chuột nhỏ và biến nó thành biểu tượng của tuổi thơ hàng tỷ người. Oprah Winfrey từng bị sa thải khỏi vị trí dẫn chương trình vì không hợp với truyền hình. Họ bảo cô không có tố chất, nhưng cô không để sự phán xét đó chôn vùi ước mơ. Cô bắt đầu lại bằng tất cả sự chân thật của mình. Và hôm nay, cô là một trong những biểu tượng quyền lực và truyền cảm hứng nhất thế giới. Bạn thấy không, họ cũng từng bị từ chối, từng thất bại, từng bị xem thường. Nhưng họ không gục ngã, họ không để quá khứ trói buộc tương lai. Họ hiểu rằng khởi đầu mới không phải đặc quyền của người thành công, mà là lựa chọn của người không chịu đầu hàng. Và bạn cũng có thể như vậy. Bạn không cần phải có mọi thứ để bắt đầu. Bạn chỉ cần có một lý do đủ mạnh để không từ bỏ. Có thể hôm nay bạn chỉ có một chút niềm tin mong manh, một tia sáng le lói giữa bóng tối. Nhưng nếu bạn giữ lấy nó, nuôi nó mỗi ngày bằng nỗ lực, kiên trì và lòng chân thành, thì một ngày kia, ánh sáng đó sẽ soi sáng cả cuộc đời bạn. Đừng chờ khi mọi thứ hoàn hảo mới bắt đầu. Hãy bắt đầu từ chỗ bạn đang đứng, bằng chính con người không hoàn hảo này. Và mỗi bước đi nhỏ sẽ gom lại thành hành trình lớn. Không ai có thể quay ngược thời gian, nhưng ai cũng có thể viết lại tương lai. Khởi đầu mới không đến từ may mắn, nó đến từ lựa chọn và sự can đảm. Bạn có thể vẽ lại mọi thứ nếu bạn cầm bút và dám viết. Bạn có thể sống lại một đời khác nếu bạn dám buông đời cũ. Đừng xem nhẹ một ngày mới, vì đôi khi chỉ một ngày dám bắt đầu lại cũng đủ thay đổi cả đời người. Khởi đầu lại không phải là chuyện của cảm hứng. Khởi đầu lại là một nghệ thuật, là một lựa chọn tỉnh thức, là một lộ trình phải đi bằng trái tim và hành động. Muốn bắt đầu lại đúng cách, trước hết bạn phải thừa nhận quá khứ. Không phải để gặm nhấm, không phải để oán trách, mà là để hiểu rõ rằng điều gì đã xảy ra thì đã xảy ra. Mọi tổn thương, thất bại, dại khờ đều là một phần của bạn. Hãy nhìn nó như một cơn bão đã đi qua, không còn để sợ, nhưng đủ để học. Thừa nhận không phải là bám víu, cũng không phải là phủ nhận, mà là đứng lên từ chính chỗ mình đã ngã. Không xóa đi quá khứ, nhưng cũng không cho phép nó điều khiển tương lai. Sau đó, hãy bắt đầu gieo hạt tích cực,
Không cần làm những điều vĩ đại, chỉ cần bắt đầu từ những việc nhỏ, đơn giản nhưng đều đặn. Đọc một trang sách mỗi ngày, dành 5 phút ngồi thiền để nghe lại nhịp đập của chính mình. Dậy sớm hơn 15 phút, hít thở chậm rãi dưới ánh bình minh. Tập một bài thể dục nhẹ, không vì dáng mà vì sức sống. Buông một lời phán xét, nhường một ánh mắt dịu dàng để trái tim mình bớt sân si. Chúng ta không thể thay đổi cuộc đời chỉ bằng một lần thay đổi lớn, nhưng chúng ta có thể xây lại cuộc đời bằng nghìn hành động nhỏ mỗi ngày. Và một điều cực kỳ quan trọng là hãy chọn đúng người đồng hành. Bạn không thể leo lên đỉnh núi với người luôn kéo bạn xuống. Đừng chia sẻ giấc mơ của mình với người luôn nhìn bạn bằng ánh mắt nghi ngờ. Hãy gần gũi với người truyền cho bạn cảm hứng sống, người nâng bạn lên khi bạn chực ngã, người nhìn thấy ánh sáng trong bạn ngay cả khi bạn thấy mình tối tăm nhất. Đôi khi, chỉ một lời nói tích cực cũng có thể cứu rỗi một ngày mệt mỏi, và ngược lại, một lời tiêu cực có thể đẩy bạn lùi thêm nhiều bước. Hãy chọn kỹ người ở cạnh, bởi khởi đầu lại là hành trình không dành cho kẻ yếu lòng. Cuối cùng, hãy học cách kiên trì hơn cảm xúc. Cảm xúc là thứ thay đổi mỗi ngày. Hôm nay bạn hừng hực khí thế, mai có thể lại muốn buông bỏ. Nhưng nếu bạn để cảm xúc lái cuộc đời, bạn sẽ chỉ đi vòng tròn. Hãy để hành động là bánh lái. Dù mưa, dù nắng, dù lòng có chùng xuống, vẫn bước đều về phía trước. Bắt đầu lại không có nghĩa là phải làm thật nhiều, thay đổi thật lớn, mà là kiên định với những điều tử tế bạn chọn mỗi ngày, và dám đi tiếp dù đôi khi chẳng thấy kết quả ngay lập tức. Cuộc sống không thưởng cho người bắt đầu nhanh, mà thưởng cho người bền bỉ, biết làm đúng và làm đến cùng. Đừng mong ngày mai khác nếu hôm nay bạn vẫn sống như hôm qua. Cuộc sống này chỉ có một lần. Chúng ta không thể sống hai cuộc đời, không thể lùi lại để sửa chữa những điều đã qua. Mỗi khoảnh khắc, mỗi bước đi đều là cơ hội để viết tiếp câu chuyện của chính mình. Vậy thì tại sao không bắt đầu lại? Tại sao không đứng dậy và làm lại dù những vết thương còn chưa lành, dù cơn sóng còn chưa dứt? Bởi vì bạn chỉ có một cuộc đời này, và điều duy nhất bạn có thể quyết định là sống như thế nào trong khoảng thời gian ngắn ngủi ấy. Đừng để khi đứng trước bức tường cuối cùng của cuộc đời, bạn phải thốt lên hai chữ giá như tôi dám làm, giá như tôi dám bắt đầu lại, giá như tôi đã sống trọn vẹn hơn. Bắt đầu lại không cần phải hoàn hảo, chỉ cần bạn thành thật với chính mình, chỉ cần bạn dũng cảm thêm một lần nữa thôi. Hãy đối diện với nỗi sợ, đối diện với những gì còn dang dở trong lòng. Bởi chỉ khi bạn đối diện với nó, bạn mới có thể bước qua nó. Có thể bạn chưa sẵn sàng, có thể bạn vẫn còn bối rối, nhưng đừng để nỗi lo lắng ngăn bạn bước tiếp. Hãy bước đi, dù đôi chân có mỏi mệt, dù đôi mắt có đẫm lệ. Bởi một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra chính những bước đi ấy đã tạo nên con đường mới, con đường của sự tự do, của những cơ hội mà bạn chưa từng nghĩ đến. Rồi mọi cánh cửa sẽ mở ra. Mỗi lần bạn đứng dậy là một lần cuộc sống trở lại với bạn, mạnh mẽ và đầy ý nghĩa. Mỗi lần bạn dám bắt đầu lại là mỗi lần bạn trao cho mình cơ hội để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Đừng lo sợ rằng quá muộn, đừng nghĩ rằng đã bỏ lỡ quá nhiều. Bởi vì tất cả những gì bạn cần làm chỉ là bắt đầu lại. Vì cuộc đời này chỉ có một lần, và bạn hoàn toàn có thể sống cuộc đời ấy theo cách mà bạn muốn. Hãy bắt đầu lại và hãy sống thật trọn vẹn. Nếu hôm nay bạn ngã, đừng vội kết luận rằng cuộc đời bạn đã hết. Đừng vội để nỗi đau hay thất bại hiện tại làm bạn từ bỏ. Có thể đó chỉ là đoạn mở đầu cho một chương mới thật rực rỡ, một bước ngoặt của sự thay đổi mà bạn chưa từng nghĩ đến. Hãy nhớ, mỗi lần bạn đứng lên là một lần bạn mạnh mẽ hơn trước. Mỗi lần bạn vươn lên từ những khó khăn, bạn đang viết lại câu chuyện cuộc đời mình bằng chính sự kiên cường và lòng dũng cảm của mình. Hãy bắt đầu lại, bởi vì bạn xứng đáng với một cuộc đời tốt hơn, một cuộc sống tràn ngập ánh sáng, niềm vui và hy vọng. Chỉ cần bạn dám bước đi, chỉ cần bạn dám sống thật với chính mình, thì mọi thứ sẽ mở ra. Vì cuộc sống này chỉ có một lần, và bạn xứng đáng để sống nó trọn vẹn, một cách tự do và không hối tiếc. Hãy bắt đầu lại, vì bạn xứng đáng với một cuộc đời tốt hơn,
Bạn đã bao giờ ngồi một mình giữa đêm, thở dài và tự hỏi: tại sao đời mình cứ liên tiếp gặp chuyện không may? Tại sao người khác đi một bước là thành công, còn mình cố gắng bao nhiêu cũng chỉ nhận lại tổn thương và mệt mỏi? Bạn không xấu, bạn không làm gì sai, nhưng có thể bạn đang mang một nghiệp nặng, một món nợ vô hình đã theo mình từ nhiều kiếp trước, lặng lẽ dẫn lối trong từng mối quan hệ, từng biến cố, từng nỗi đau mà bạn không thể gọi tên. Nhưng bạn ơi, nghiệp không phải là bản án suốt đời. Nghiệp không phải xiềng xích khóa chặt cuộc đời ta trong đau khổ. Phật dạy, hiểu nghiệp là đã bắt đầu giải nghiệp, buông oán hận là đã bước một bước trên con đường an vui. Mỗi lời nói lành, mỗi suy nghĩ thiện, mỗi lần nhẫn nhịn trước một điều đáng giận chính là một nhành hoa sen đang nở giữa bùn sâu tăm tối. Và bạn biết không, phước là điều có thể gieo, nghiệp là điều có thể chuyển. Chỉ cần bạn dám sống khác đi từ hôm nay, tâm mình lặng lại, tâm mình sáng ra, thì những gì u ám bấy lâu sẽ dần tan. Không ai có thể giải nghiệp thay bạn, không ai có thể sống thay phần bạn, nhưng bạn hoàn toàn có thể tự cứu lấy chính mình, từ chính nhận thức, từ chính buông xả, từ chính hiểu sâu luật nhân quả. Hành trình giải nghiệp không bắt đầu từ chùa to hay lễ lớn, mà bắt đầu từ một tâm hồn biết dừng lại, biết sửa mình, biết đặt xuống những oán than vô ích và bước đi bằng đôi chân của chính mình với ánh sáng của trí tuệ phía trước. Một là hiểu đúng về nghiệp là gốc rễ mọi khổ đau. Có những người suốt đời đi tìm nguyên nhân cho nỗi khổ của mình. Họ đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho người khác, cho số phận, thậm chí cho ông trời bất công. Nhưng họ quên mất thứ tạo nên tất cả những gì mình đang trải qua không đến từ bên ngoài, mà đến từ bên trong, đến từ một chữ duy nhất trong giáo lý nhà Phật: nghiệp. Nghiệp không phải là một lời nguyền, cũng không phải một sự trừng phạt từ cõi vô hình, càng không phải do ông trời nổi giận mà giáng xuống. Nghiệp là hệ quả của từng hạt giống ta đã gieo vào đời, là phản ánh trung thực và sắc bén nhất của chính mình, của từng suy nghĩ ta nuôi dưỡng, từng lời nói ta buông ra, từng hành động ta thực hiện, dù lớn hay nhỏ, dù ai có thấy hay không thấy. Trong từng khoảnh khắc bạn sống, bạn đang tạo nghiệp. Khi bạn nghĩ điều ác, bạn đang gieo hạt khổ. Khi bạn nói lời tổn thương người khác, bạn đang tưới tẩm quả xấu cho chính mình. Khi bạn hành xử bằng sân hận, đố kỵ, ích kỷ, bạn đang châm lửa đốt lấy phước phần của bản thân. Ngược lại, người sống hiền lành, biết thương người, biết chia sẻ, biết lắng nghe và biết nhẫn nhịn, dù họ không giàu tiền, nhưng họ giàu phước, và cái giàu đó sẽ đưa họ đến nơi an ổn dài lâu. Có một sự thật là người càng hay oán than, càng thấy cuộc đời bất công. Người càng gieo trách móc, càng thu về tổn thương. Còn người biết lặng im, biết chấp nhận, biết quay vào nhìn lại chính mình, người đó mới thật sự bắt đầu hành trình chuyển nghiệp. Bạn đau khổ vì ai đó rời bỏ bạn, nhưng bạn có từng bỏ rơi ai trong quá khứ? Bạn bị phản bội, nhưng bạn có từng hứa mà không giữ? Bạn bị lừa dối, nhưng bạn có từng dùng lời nói để che giấu điều gì? Tất cả đều là nhân duyên và nghiệp quả, không có gì ngẫu nhiên, càng không có gì vô lý. Nhìn lại để thấy, để tỉnh. Đức Phật dạy, tất cả chúng sanh là chủ nhân của nghiệp, là kẻ thừa tự của nghiệp, là thai tạng của nghiệp, là quyến thuộc của nghiệp, là chỗ nương tựa của nghiệp. Phàm làm việc gì, thiện hay ác, chính mình sẽ là người thừa hưởng. Câu nói ấy như hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta. Không ai có thể sống thay bạn, cũng không ai có thể gánh nghiệp thay bạn. Mọi khổ đau bạn gặp hôm nay là do bạn đã từng gieo những mầm giống nào đó trong hôm qua. Và điều may mắn là nếu bạn chịu gieo lại, bạn sẽ gặt lại. Nếu bạn chịu buông đi những sân si, oán trách, nếu bạn biết mở lòng, biết từ bi, biết quay về với sự tỉnh thức, thì từ khoảnh khắc ấy trở đi, bạn đã bắt đầu hành trình hóa giải nghiệp nặng. Đừng chờ đến khi khổ mới cầu giải. Hãy sống sao cho từng giây phút đều là sự buông bỏ, từng suy nghĩ đều là hạt giống lành. Khi bạn buông oán thù, bạn đang gieo phước. Khi bạn tha thứ, bạn đang chuyển nghiệp. Khi bạn không tranh giành, không cố hơn thua, bạn đang tạo một đời sống nhẹ nhàng hơn cho chính mình. Bạn không cần tụng kinh hàng giờ, chỉ cần sống như một bài kinh đang đi giữa đời.
Bạn không cần lễ lạy khắp chùa, chỉ cần mỗi hành động đều hướng về điều thiện. Bạn không cần biết bao nhiêu bài pháp, chỉ cần biết một điều: nghiệp không phải để sợ, mà để hiểu. Và khi đã hiểu thì có thể chuyển hóa, như ánh nắng làm tan băng, như dòng suối làm dịu khô hạn trong lòng. Có những người giàu có, danh tiếng, nhưng lòng lúc nào cũng bất an, bởi họ đang trả nghiệp. Có người nghèo, đời đơn sơ, nhưng sống thanh thản vì tâm họ lành. Đừng đo nghiệp bằng số tiền trong tay, hãy đo bằng bình yên trong lòng. Và nếu hôm nay bạn còn nhiều nỗi khổ thì đừng sợ, hãy bắt đầu bằng việc nhỏ nhất: biết dừng lại, dừng sân si, dừng ích kỷ, dừng than trách và bắt đầu lại với tâm lành. Nhớ rằng nghiệp là thứ có thể thay đổi, như mảnh đất có thể làm mới, miễn là bạn đủ quyết tâm vun trồng. Bạn không bị trói buộc bởi quá khứ, bạn chỉ bị trói bởi chính tâm chấp trước không chịu buông. Nhưng khi bạn thay đổi tâm, bạn sẽ thay đổi nghiệp. Khi bạn thay đổi nghiệp, bạn sẽ thay đổi cả vận mệnh. Và như thế, từ chính nơi bạn ngồi, từ chính hôm nay, hành trình chuyển hóa khổ đau đã có thể bắt đầu. Bạn có sẵn sàng chưa? Hai là nghiệp không phải án tự, có thể chuyển hóa được. Có những người khi nghe đến chữ nghiệp liền thấy sợ, thấy mệnh mình như bị đóng khung, như phải vĩnh viễn chịu hình phạt, không thể thoát. Nhưng sự thật không phải vậy. Nghiệp không phải là bản án tử hình, cũng không phải là định mệnh, đóng cánh cửa đời bạn. Nghiệp là kết quả tạm thời, và quan trọng nhất là thứ có thể chuyển hóa được. Đức Phật từng dạy: nghiệp như muối, tâm như nước. Nếu tâm nhỏ như chén, muối ít cũng mặn. Nhưng nếu tâm rộng như hồ lớn, muối nhiều cũng hóa nhẹ nhàng. Vậy nên, điều quan trọng không phải bạn đang mang nghiệp gì, mà là bạn có đang nuôi dưỡng được một cái tâm đủ rộng để chuyển hóa nó hay không. Đừng vội bi quan khi đời mình gặp quá nhiều trắc trở. Cũng đừng cho rằng bản thân bị số phận trừng phạt, bởi những điều đang xảy ra hôm nay không nhằm khiến bạn gục ngã, mà là cơ hội để bạn tỉnh thức, để học ra một bài học lớn và để bắt đầu một hành trình mới, hành trình chuyển nghiệp. Vậy chuyển nghiệp là gì? Không phải là trốn chạy quá khứ, cũng không phải cầu xin một phép màu từ ai đó ngoài kia, mà là quay vào nhìn lại chính mình, đối diện với sai lầm, buông bỏ sân si và từng chút một làm sạch những gì đã từng làm đục. Bạn có thể bắt đầu bằng 3 cách. Thứ nhất là hối lỗi chân thành, không phải chỉ là lời xin lỗi ngoài môi, mà là sự nhận ra thật sự từ tận tâm can, là cảm giác ăn năn khiến bạn không thể tiếp tục làm điều cũ, là khi bạn biết quỳ xuống trước cha mẹ mà khóc, trước người từng bị tổn thương bởi lời mình nói, trước chính mình vì đã từng lạc lối. Khi bạn dám đối diện với lỗi lầm, bạn đã bước được nửa đoạn đường giải nghiệp. Thứ hai là làm việc thiện để tích phước, như người từng phá hoại, nay bắt đầu vun bồi, như người từng lấy đi, nay biết cho đi. Việc thiện không cần lớn, chỉ cần chân thành, một lời tử tế, một lần giúp người, một sự chia sẻ vô điều kiện, đều là những giọt nước trong đổ vào dòng đời đã từng vẫn đục. Khi bạn làm việc thiện không vì cầu lợi, mà vì tâm bạn muốn tốt cho người khác, đó chính là bước chuyển mình sâu sắc nhất. Và thứ ba là giữ tâm thanh tịnh, như người đi giữa bùn mà không để bùn dính áo, như mặt nước không khuấy động nên phản chiếu được cả trăng sao. Khi tâm bạn không còn khởi ác niệm, không còn tranh hơn thua, không còn nghĩ xấu cho ai, thì nghiệp cũ dần khô héo, không còn được tiếp sức và từ từ hóa thành hư không. Chuyển nghiệp không thể làm bằng giận dữ hay sợ hãi, mà chỉ có thể bằng sự lặng thinh của một nội tâm đã buông. Bạn đừng đợi đến khi không còn nghiệp mới sống thanh thản, mà hãy sống thanh thản ngay giữa nghiệp. Đó mới là con đường của người tu hành giữa đời. Mỗi nỗi đau đều mang trong nó một hạt giống tỉnh thức. Nếu bạn đủ lòng bao dung để nhìn thấy, đủ khiêm hạ để học ra điều cần học, thì nghiệp ấy không còn là họa, mà trở thành ân, giúp bạn vượt lên chính mình. Người biết chuyển nghiệp không phải là người không sai, mà là người dám sửa. Người không trốn chạy nỗi đau, mà dùng nó làm lửa đốt đi lớp ngã mạn cũ kỹ, để ánh sáng của phước đức được sinh ra từ trong chính hoạn nạn đó. Cũng như sen mọc trong bùn, người chuyển nghiệp sẽ bước ra từ quá khứ khổ đau, mà vẫn giữ được hương thơm cho đời.
Vậy nên đừng sợ nghiệp, đừng tự kết án bản thân mình chỉ vì đã từng lầm lột. Hãy bắt đầu lại. Mỗi sáng thức dậy là một cơ hội mới. Mỗi lần bạn chọn hiền lành là một lần bạn đang xoay hướng bánh xe nhân quả về phía ánh sáng. Dù bạn từng sai bao nhiêu lần đi nữa, chỉ cần hôm nay bạn tỉnh thức, bạn vẫn có thể làm lại từ đầu. Và điều kỳ diệu là khi bạn thực sự muốn chuyển nghiệp, cả vũ trụ sẽ cùng bạn mở ra một con đường. 3 là phước báu đến từ đâu và lan tỏa thế nào. Có những người sống rất âm thầm, chẳng phô trương điều gì, chẳng ganh đua với ai, chẳng cần ai công nhận. Vậy mà cuộc sống của họ cứ an ổn trôi qua, đi đến đâu cũng được yêu quý, làm việc gì cũng dễ thành, gia đình êm ấm, con cháu thuận hòa. Người đời gọi đó là may mắn, nhưng người hiểu đạo biết rằng đó là phước báu. Phước không phải thứ tự nhiên từ trời rơi xuống, cũng không phải thứ ta cầu xin mà được ngay. Phước là kết quả của một quá trình âm thầm tích lũy, từ trong từng niệm lành nhỏ nhất, từng hành động thiện nhỏ nhất, từng lần nhẫn nại, vị tha, từ bi mà không ai thấy, không ai biết. Bạn tặng một chiếc áo cho người lạnh, bạn đỡ một bà cụ qua đường, bạn không lớn tiếng với người thân dù lòng đang mệt mỏi, bạn tha thứ cho kẻ đã từng phản bội. Mỗi hành động đó là một hạt giống phước gieo xuống lòng đất tâm mình. Ban đầu chưa thấy gì, chưa có quả ngọt ngay, nhưng cứ tiếp tục gieo, cứ tiếp tục làm lành, một ngày hoa sẽ nở, quả sẽ ra, và cuộc đời bạn sẽ dần thay màu. Phước báu không đến ồn ào, nó đến nhẹ như gió mát, như nắng ấm, như sự bình an. Khi bạn nhắm mắt vẫn không ray rứt, như những điều may mắn xảy ra mà bạn không kịp hiểu tại sao. Một người không có phước, đi đâu cũng gặp chuyện ngang trái, làm gì cũng khó khăn. Nhưng người có phước thì dù gặp nghịch cảnh cũng có đường lui, dù rơi vào bế tắc cũng có người giúp đỡ, dù đi sai đường cũng sớm được dẫn về lối đúng. Phước không nằm ở tiền tài, danh vọng hay quyền lực. Phước nằm ở việc bạn sống ra sao với những người xung quanh, bạn đối xử thế nào với những gì mình đang có. Một người nhiều tiền nhưng sống ích kỷ, không biết chia sẻ, thì của cải ấy chỉ là gánh nặng. Nhưng một người nghèo tiền mà giàu lòng từ, thì họ đang từng ngày tích phước cho chính mình và cả đời sau. Và điều kỳ diệu là phước không chỉ dừng lại ở bạn. Khi bạn sống tốt, phước ấy lan ra như vòng tròn nước, lan rộng từ một giọt rơi xuống. Bạn sống hiếu thảo, con cháu sẽ được thơm lây. Bạn sống từ bi, gia đình sẽ được bình an. Bạn giúp người vô điều kiện, tổ nghiệp nhà bạn sẽ sáng dần lên. Phước không có giới hạn, phước không phân biệt sang hèn, ai cũng có thể bắt đầu từ ngay giây phút này. Vậy làm sao để biết mình có phước hay không? Hãy nhìn xem bạn có bình an không, có hay bệnh không, có bị cuốn vào thị phi không, có được người thương quý không, có hay gặp người tốt đúng lúc không. Và đặc biệt là bạn có dễ buông bỏ được sân hận, ganh ghét, ích kỷ không? Càng nhẹ lòng, càng dễ tha thứ, càng ít oán trách là dấu hiệu phước đang nảy nở trong bạn. Phước báu không cần khoe ra, vì nó tự có mùi hương. Người có phước bước vào đâu cũng được yêu quý, nói ra điều gì cũng có người nghe, sống thế nào cũng không làm khổ người khác. Phước giống như ánh sáng trong phòng tối, không cần hô hào, chỉ cần hiện diện là đủ. Đừng nghĩ phải làm việc lớn mới có phước. Đôi khi chỉ là bạn biết im lặng khi người khác đang đau, biết lắng nghe một người đang mệt, biết nắm tay ai đó đang lạc lõng, thế là đủ rồi. Phước không đòi hỏi bạn phải hoàn hảo, phước chỉ cần bạn tử tế thật lòng. Và nếu hôm nay bạn chưa thấy quả ngọt, đừng vội nản lòng. Hãy nhớ rằng hạt giống cần thời gian để lớn. Phước báu cũng vậy. Cứ âm thầm sống tốt, cứ tử tế dù không ai thấy, cứ gieo lành dù không ai công nhận. Đến một ngày bạn sẽ thấy đời mình bắt đầu khác lạ, nhẹ hơn, yên hơn và đầy ánh sáng hơn. Đó là lúc phước đã trổ hoa. 4 là buông bỏ là chiếc chìa khóa mở cửa tự do. Có những nỗi đau không còn xảy ra nữa, nhưng ta vẫn cứ nhớ, cứ nhắc, cứ nhói lòng mỗi lần nghĩ lại. Không phải vì nó quá lớn, mà vì ta chưa chịu buông. Có những người đã rời đi từ rất lâu, nhưng ta vẫn nặng lòng. Không phải họ còn quan trọng,
mà vì trong tim ta còn oán. Càng chấp càng khổ, càng giữ càng đau, càng không chịu buông, cuộc sống càng chất đầy dằn vặt. Buông bỏ không phải là đầu hàng, cũng không phải là yếu đuối. Buông là một hành động của người mạnh mẽ, đủ hiểu rằng có những thứ không đáng để mang theo suốt cuộc đời. Buông không có nghĩa là lãng quên tất cả, mà là thôi, không bám víu vào những điều khiến tâm mình rối loạn. Như khi ta buông một viên đá đang nung trong tay, là lúc bàn tay thôi bỗng rách. Chúng ta đau khổ không phải vì cuộc đời quá tàn nhẫn, mà vì tâm ta không chịu thả lỏng. Có người chấp vào lỗi lầm của người khác, sống mòn trong trách móc. Có người chấp vào thành tựu đã qua, sống mãi trong quá khứ. Có người chấp vào một cái tên, một nỗi sợ, một mối quan hệ, một vết thương chưa lành, và rồi họ giam cầm chính mình trong nhà tù do chính họ dựng nên. Buông không phải là phủ nhận, mà là chấp nhận. Chấp nhận rằng có những điều không thể thay đổi, có những người không thể ở lại, có những việc không thể như ý mình muốn. Khi bạn chấp nhận, bạn sẽ thấy lòng mình dịu lại. Khi bạn buông bỏ, bạn sẽ thấy đời mình nhẹ hơn. Càng buông nhiều, tâm càng rộng. Tâm rộng thì mới có chỗ cho bình an bước vào. Bạn có bao giờ thấy một dòng sông chảy ngược không? Vì nước biết buông. Nước biết chảy qua những hòn đá, biết uốn mình theo địa hình, biết đi tiếp mà không ngoái đầu. Con người cũng vậy, nếu biết mềm mại như nước, biết không chống lại điều không thể, biết không cưỡng cầu điều không nên, thì sẽ thấy nhẹ nhàng như mây. Có một câu chuyện trong đạo, một vị thiền sư mang một cô gái qua suối, sau đó thản nhiên đi tiếp. Đệ tử hỏi thầy sao làm việc sai giới luật. Thiền sư trả lời, ta đã đặt cô ấy xuống bên kia bờ từ lâu rồi, còn con sao vẫn mang theo tới giờ. Câu nói ấy như một cái tát thức tỉnh những ai đang mang nặng những điều không đáng. Thân đã rời mà tâm còn giữ thì bao giờ mới thấy nhẹ. Buông là một nghệ thuật sống. Người biết buông sẽ không cố kiểm soát người khác, không cố tranh hơn thua, không cố níu một người đã muốn rời đi, không cố giữ một điều đã đến lúc tan. Buông không làm ta mất đi gì cả. Ngược lại, buông làm ta tự do. Tự do khỏi sân hận, tự do khỏi oán trách, tự do khỏi cái tôi nặng nề, luôn muốn đúng, luôn muốn hơn, luôn muốn giữ mọi thứ trong tầm tay. Kỳ lạ thay, khi bạn buông, cái bạn tưởng sẽ mất lại quay về dưới hình thức khác. Khi bạn buông người không yêu mình, bạn có cơ hội gặp người yêu mình thật lòng. Khi bạn buông một cơ hội đã vụt mất, bạn có thể nắm lấy một cơ hội mới mẻ hơn. Khi bạn buông oán thù, bạn tạo khoảng trống cho lòng, từ bi lớn lên. Buông là khi bạn thôi đặt câu hỏi, tại sao họ làm thế với tôi, mà bắt đầu hỏi, làm sao để tôi bình yên hơn sau chuyện này. Buông là khi bạn thôi tìm lý do để người khác thay đổi, mà bắt đầu thay đổi chính mình. Buông là lúc bạn thôi tìm người gánh hộ nỗi đau, mà tự tay mình lau khô giọt nước mắt rồi bước tiếp. Thế giới không thay đổi theo ý bạn, nhưng tâm bạn có thể thay đổi cách nhìn thế giới. Và chỉ khi tâm thay đổi, khổ mới có thể dừng. Mà để tâm đổi mới, bạn phải học cách buông. Buông một người, buông một ký ức, buông một kỳ vọng, buông một nỗi đau. Từng chút một, mỗi ngày một ít, và bạn sẽ thấy buông chính là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa tự do lớn nhất đời mình. 5 là tâm an thì phước đến. Đây là bí mật của những người an vui. Có bao giờ bạn gặp một người không cần giàu sang, chẳng cần địa vị, nhưng khi họ xuất hiện, không gian xung quanh dường như lặng xuống một nhịp, lòng bạn tự nhiên nhẹ lại một phần không? Đó chính là người có phước. Không phải vì họ nhiều của cải, mà vì họ có một thứ quý giá hơn, một nội tâm an trú, không xao động giữa đời đầy sóng gió. Phước báo chân thật không phải là những gì có thể đếm bằng tiền, đo bằng danh tiếng hay cân bằng vật chất. Phước chân thật là khi lòng người không còn dao động trước khen chê, được mất, thành bại. Họ không cần nói nhiều, nhưng sự hiện diện của họ khiến người khác cảm thấy dễ chịu. Không vì họ làm điều gì đặc biệt, mà vì họ không làm những điều khiến người khác phải khó chịu. Họ không nổi nóng chỉ vì chuyện nhỏ, không bực bội
vì người khác hơn mình, không sân si vì lời nói trái tai. Họ lặng lẽ làm việc tốt, âm thầm gieo duyên lành và luôn tin rằng vũ trụ có một trật tự công bằng của riêng nó, rằng điều gì đến cũng có lý do và điều gì đi cũng nên buông. Người có tâm an là người đã đi qua nhiều bão giông mà không để gió cuốn mất lòng thiện lương. Họ từng đau, từng vấp, từng ngã, nhưng họ không chọn giữ oán thù. Họ học cách hiểu để tha thứ. Họ học cách buông để bước tiếp. Và mỗi lần như thế, tâm họ lại sáng hơn, phước họ lại lớn thêm. Người có tâm an không tranh hơn ai, không cố chứng minh gì cả. Vì họ hiểu rằng đời là vô thường, mọi điều hơn thua rồi cũng sẽ trôi qua như một cơn mưa. Nếu giữ được lòng bình thản, đó mới là tài sản thật sự. Một lời nhịn, 9 điều lành. Một tâm an, muôn điều phước. Bạn có để ý không? Những người sống lương thiện, dễ chịu, luôn có quý nhân bên cạnh. Dù chẳng cầu gì to lớn, họ vẫn may mắn gặp được người giúp đỡ, đi đúng đường, được an lành. Vì sao? Vì tâm họ sáng nên họ hút về ánh sáng. Vì tâm họ thiện nên họ gặp điều lành. Tâm như một thửa ruộng, gieo gì gặt nấy. Gieo lòng an sẽ gặt đời an. Một người có thể gặp khó khăn, nhưng nếu tâm họ vẫn nhẹ nhàng, không trách trời, không giận người, không oán phận, thì chính tâm ấy sẽ mở ra lối đi. Còn người có đầy đủ tiền bạc, danh vọng, nhưng trong lòng lúc nào cũng lo sợ, ganh ghét, giận dữ thì sống giữa hoa, cũng chẳng thấy mùi hương. Tâm như gió, phước như hương thơm gió nào nhẹ, thơm ấy lan xa. Thế nên, nếu bạn đang tìm kiếm một cuộc đời nhiều phước, đừng chỉ đi làm việc thiện bên ngoài, mà hãy bắt đầu từ việc dọn dẹp bên trong. Dọn lòng mình khỏi những đố kỵ, khỏi những sân si, khỏi những mong cầu vô tận. Khi tâm bạn tĩnh lặng như mặt hồ, bạn sẽ nhìn rõ hơn, cả bầu trời phản chiếu trong đó. Muốn cuộc đời nhẹ nhàng, hãy học cách nhẹ lòng. Muốn phước đến nhiều, hãy học cách sống từ bi. Muốn người thương mình thật lòng, hãy tập thương người vô điều kiện. Mọi thứ ta muốn nhận, trước hết đều phải được gieo từ tâm. Tâm là hạt, phước là hoa. Muốn hái hoa an vui, hãy gieo tâm an lành. 6 là hành trình giải nghiệp, đón phước bắt đầu từ hôm nay. Bạn không cần phải đợi đến khi mọi thứ sụp đổ, khi lòng trống rỗng, khi nước mắt đã cạn khô mới chịu thay đổi. Hành trình chuyển nghiệp không bắt buộc bạn phải từ bỏ tất cả để lên núi ẩn tu, cũng không đòi hỏi bạn phải làm điều gì to tát khiến cả thế giới phải ngưỡng mộ. Nó bắt đầu từ một điều đơn giản mà sâu sắc, đó là sự quay về với chính mình, quay về với những điều xưa nay bạn bỏ quên. Một lời xin lỗi đã nợ cha mẹ, một cái ôm bạn chưa từng dành cho người thân, một lòng biết ơn chưa bao giờ thốt ra thành tiếng. Giải nghiệp không nằm ở việc tụng kinh thật to hay lễ lạy thật nhiều, mà nằm ở chính sự chân thành trong từng giây tỉnh thức. Ngay sau khi bạn xem xong video này, bạn có thể bắt đầu hành trình ấy bằng một việc rất nhỏ. Đó là ngồi xuống, nhắm mắt, hít một hơi thật sâu và tha thứ cho một người đã làm bạn đau. Dù họ có xin lỗi hay không, bạn vẫn có thể tha thứ. Vì khi bạn buông bỏ oán hận, bạn đang cởi một nút thắt trong chính tim mình. Và khi trái tim bạn được thả lỏng, nghiệp cũng bắt đầu tan. Bạn cũng có thể bắt đầu bằng cách cầm điện thoại lên, nhắn một dòng cảm ơn đến người từng giúp bạn. Một lời cảm ơn tưởng như đơn giản, nhưng đôi khi là ánh sáng xua tan u tối trong lòng người nhận. Mỗi lời thiện lành bạn nói ra, mỗi suy nghĩ hiền hòa bạn giữ lại, đều là một hạt giống phước báu rơi xuống mảnh đất cuộc đời. Hay đơn giản hơn nữa, bạn có thể bước ra khỏi nhà, thấy một đứa bé ăn xin, bạn cúi người cho nó một ổ bánh. Đừng nghĩ đó là ban ơn, hãy nghĩ đó là một cách bạn gieo duyên lành. Phước không đợi bạn giàu mới bắt đầu cho, không đợi bạn rảnh mới bắt đầu làm. Phước đến khi bạn sống với tâm tử tế trong từng hành động nhỏ nhặt nhất. Nếu hôm nay bạn không thể làm gì nhiều, chỉ cần quỳ xuống, đặt tay lên ngực và niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật bằng cả lòng tha thiết, bạn cũng đang gieo hạt chuyển nghiệp. Vì trong câu niệm đó là năng lượng của tỉnh thức, là ánh sáng của hướng thiện, là tiếng gọi quay về từ sâu thẳm trái tim.
Chuyển nghiệp không phải là một điểm đến, mà là một hành trình. Hành trình đó không yêu cầu bạn hoàn hảo, chỉ cần bạn thành thật. Có thể hôm nay bạn vẫn còn sân, vẫn còn giận, vẫn còn sai, không sao cả. Điều quan trọng là bạn không phủ nhận, không viện cớ, không quay mặt đi. Mỗi ngày chỉ cần bước một bước nhỏ trên con đường thiện lành, bạn đã khác hôm qua rồi. Và bạn sẽ ngạc nhiên thấy rằng khi bạn bắt đầu sống thiện, thế giới xung quanh cũng bắt đầu đổi thay. Những xui rủi dần vơi, những niềm vui nhỏ đến bất ngờ, những người tốt xuất hiện, như thể vũ trụ đang mỉm cười với bạn. Đó không phải phép màu, đó là nhân quả hiển hiện. Nghiệp không còn là gông cùm khi bạn nhận ra mình có quyền thay đổi. Phước không phải điều xa xỉ khi bạn hiểu rằng mỗi người đều có thể tạo ra nó từ chính những lựa chọn hàng ngày. Thế nên đừng chờ đến ngày mai, cũng đừng mong có ai đó đến cứu. Bạn chính là người duy nhất có thể cứu mình khỏi khổ đau bằng cách gieo lại một tâm hiền, thắp lại một ngọn đèn trong tối. Hành trình giải nghiệp, đón phước không cần bắt đầu từ đâu xa. Nó bắt đầu từ chính bạn, ngay lúc này, trong hơi thở này, trong từng điều bạn sẽ làm khác đi bằng tình thương và hiểu biết. Và rồi, bạn sẽ thấy không cần cầu xin điều gì to lớn, chỉ cần giữ được một lòng bình yên giữa đời nhiễu nhương là đã sống đời có phước rồi. Chúng ta không thể xóa đi hết những nỗi đau đã qua, không thể xóa sạch những vết tích của quá khứ trong một đêm. Nhưng điều duy nhất chúng ta có thể làm ngay lúc này chính là thay đổi hướng đi. Chỉ cần mỗi bước đi hôm nay, bạn chọn bước đi bằng một trái tim nhẹ nhàng hơn, bạn đã tạo ra một con đường khác cho chính mình. Đừng để quá khứ níu chân, đừng để những vết thương chưa lành ràng buộc bạn vào những chuỗi ngày u ám. Hãy nhẹ bước, nhẹ nhàng như một chiếc lá rơi tựa vào gió. Buông những điều nặng nề đã chiếm giữ tâm hồn bạn, buông những khúc mắc không cần thiết, để bạn có thể mở rộng đôi tay đón nhận bình yên, để bạn có thể đón nhận những phước báu mà vũ trụ đang sẵn sàng trao cho bạn. Phước báu không phải là một điều gì đó xa vời, không phải là điều gì đó dành riêng cho một số người đặc biệt. Nó đang ở quanh bạn, ngay trong chính những hành động của bạn mỗi ngày, ngay trong cách bạn đối diện với cuộc sống này. Khi bạn sống với tâm sáng, khi bạn bước đi bằng đôi chân tự do, phước sẽ tìm đến bạn một cách tự nhiên, như ánh mặt trời tìm đến vạn vật. Hãy nhớ, mỗi bước đi hôm nay chính là hạt giống phước báu cho một ngày mai tươi sáng hơn. Chúc bạn sớm tìm thấy sự bình yên. Chúc bạn luôn sống với trái tim biết yêu thương và một tâm hồn luôn hướng về điều thiện. Phước báu không phải một đích đến, mà là hành trình bạn đi qua mỗi ngày. Vậy hãy bắt đầu hành trình đó ngay hôm nay. Nếu bạn cảm thấy nội dung này có ý nghĩa, đem lại nhiều bài học sâu sắc, thì hãy bấm nút đăng ký kênh. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.